Vụ 39 người chết trong container, thi thể người Việt thiệt mạng ở Anh về nước. Sáng nay ngày 27 tháng 11, chuyến bay đưa một số thi thể đầu tiên trong 39 người Việt tử vong ở Anh đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài. Thông tin cho biết, khoảng 5 giờ, chuyến bay của hàng không Việt Nam đưa 16 thi thể nạn nhân hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, Hà Nội. Mỗi thi thể sẽ được vận chuyển trên một xe cứu thương về địa phương để giao cho các gia đình mai táng. Thông tin ban đầu cho biết, số lượng các đợt đưa thi thể về nước phụ thuộc vào việc giải quyết thủ tục và bàn giao nạn nhân từ phía nhà chức trách Anh. Còn phía Việt Nam, mọi công tác đều đã sẵn sàng để sớm đưa các nạn nhân về với gia đình. Phía sân bay Nội Bài cũng cho biết, luôn sẵn sàng để khi có yêu cầu sẽ triển khai các công việc để tiếp nhận các thi hài 39 nạn nhân về Việt Nam. Cũng theo nguồn tin trên, đợt đầu tiên đưa người tử vong về nước có nạn nhân từ các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình. Đoàn xe cứu thương từ các tỉnh tập kết tại sân bay vào rạng sáng ngày 27 tháng 11, thủ tục bàn giao thi thể thực hiện trong khoảng 1 giờ đồng hồ. Ngày 26 tháng 11, đoàn công tác của tỉnh Nghệ An cùng đại diện một số huyện đã ra Hà Nội làm thủ tục tiếp nhận người tử vong từ Anh. Kinh phí phục vụ việc này được tạm ứng từ ngân sách của tỉnh. Xe vận chuyển, lực lượng y tế, công an đều sẵn sàng để đảm bảo an toàn, an ninh trong quá trình đưa nạn nhân từ Nội Bài về quê nhà, nguồn tin cho hay. Tại Hà Tĩnh, ông Bùi Huy Cường, lãnh đạo huyện Can Lộc cho biết đã bố trí 8 xe cứu thương, lãnh đạo huyện và các xã có người tử vong sẽ đi cùng. Vì lý do an ninh, người nhà nạn nhân không được theo đoàn, ông Cường nói. Các gia đình ở Nghệ An, Hà Tĩnh cho biết, khi xe chở thi thể nạn nhân cách nhà khoảng vài tiếng, cơ quan chức năng sẽ thông báo để gia đình chuẩn bị. Trước đó, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thành Sơn cho biết, chính phủ sẽ ứng trước kinh phí để hỗ trợ gia đình đưa thi hài các nạn nhân về nước. Sau đó, địa phương sẽ làm việc với các gia đình để hoàn trả lại chi phí này. Theo văn bản của Bộ Ngoại giao gửi 6 tỉnh có các nạn nhân tử vong tại Anh, chi phí để mang tro cốt về nước hơn 41 triệu đồng, còn đưa quan tài là hơn 66 triệu đồng. Như thông tin trước đó đã đưa, ngày 23 tháng 10, 31 người đàn ông và 8 cô gái được tìm thấy trong tình trạng đã tử vong trên một chiếc xe tải đông lạnh trong khu công nghiệp ở hạt Essex, phía đông thủ đô London, Anh. Tối ngày 7 tháng 11, Bộ Công an và Cảnh sát Anh thông báo 39 người tử vong mang quốc tịch Việt Nam. Nghệ An là tỉnh nhiều nạn nhân nhất với 21 người, Hà Tĩnh 10 người, Hải Phòng 3 người, Quảng Bình 3 người, Thừa Thiên Huế và Hải Dương mỗi tỉnh 1 người. Mới đây nhất, Cảnh sát Anh bắt giữ thêm một nghi phạm. Tài xế Maurice Robinson cũng đã nhận tội âm mưu hỗ trợ nhập cư bất hợp pháp trong vụ án này. Fanpage Công luận tiếp tục thông tin thêm sau. Cảm ơn các bạn đã xem kênh và đừng quên đăng ký để theo dõi những video mới nhất trên kênh của chúng tôi.